Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn giới thiệu với các bạn một cách làm sửa đèn led bền lâu mà không mất tiền các bạn. Trên tay mình đang có 3 cái đèn led. Cái này 15W, 30W và 50W. Bây giờ hôm nay mình sẽ giới thiệu cụ thể chi tiết cho các bạn cùng làm với mình nha. Cách làm nó rất là đơn giản các bạn và không mất tiền, mà thực sự ai cũng có thể làm được. Bây giờ các bạn theo dõi cách làm thứ nhất các bạn nha. Cách làm thứ nhất của mình áp dụng trên cái đèn 15W này các bạn. Và mình giới thiệu cách làm đơn giản, đó là các bạn thêm một miếng nhôm vừa đủ bỏ lọt ở trong cái đèn led này để tăng cường cái sự tỏa nhiệt của cái dàn đèn led, giúp cho dàn đèn led chịu nóng tốt hơn. Từ đó nó sẽ sử dụng thời gian dài hơn, an toàn cho các chip led. Bây giờ mình mở ra để các bạn cùng làm với mình các bạn nha. Đèn led trên thị trường bán là nó có một cái dàn nhôm. Đa số các cái hàng sản xuất đều làm miếng nhôm này rất là mỏng, rất là tiết kiệm. Mục đích là để cạnh tranh giá thị trường, bán càng rẻ càng tốt. Do đó các cái linh kiện này người ta làm giảm bớt cái khối lượng, trọng lượng của nó, làm rất là mỏng. Vì vậy bây giờ nắm được yếu điểm đó, các bạn chỉ cần lấy miếng nhôm, tìm ở bất cứ cái bo linh kiện nào các bạn lấy được, sau đó các bạn ốp vào đằng sau này các bạn. Bây giờ các bạn sẽ dùng keo gì đó các bạn dán vào các bạn nha, dán vào ở đằng sau này, đó là một phương án các bạn nha. Sau đó các bạn ốp vào. Vậy thì cái nhôm này sẽ là lọt ở vào bên trong cái vòng tròn nhôm này các bạn nha, là vừa đẹp. Cách thứ hai cũng rất đơn giản, đó là các bạn dán cái miếng nhôm này dưới cái tấm bảng led này để cho nó tỏa nhiệt trực tiếp. Bây giờ mình sẽ mở ra cho các bạn xem để tìm cái cách để dán cụ thể như thế nào các bạn nha. Rất đơn giản các bạn. Một là các bạn bắt miếng keo, hai là các bạn dùng vít bằng vào. Các bạn sẽ đặt cái tấm nhôm này đằng sau này các bạn. Rất đơn giản luôn các bạn, chỉ vậy thôi các bạn nha. Đấy, như thế này thôi các bạn. Sau đó các bạn ốp vào tất cả ở bên trong. Khi làm cái này anh em nhớ nhả hai mũi hàng này ra nha. Anh em nhớ nhả hai cái dây hàng của chip led này ra các bạn nhé. Đấy, tấm nhôm anh em lừa như thế nào mà nó vừa lọt vào bên trong, vừa tỏa nhiệt, tăng cường sự tỏa nhiệt, và không có cao lắm, đừng có cao lắm để cho cái ánh sáng này nó không bị mất đi bớt trong cái tỏa này các bạn nha. Rồi, như vậy là cách làm thứ nhất. Cách làm này rất đơn giản mà rất hiệu quả các bạn, và ai cũng làm được, không cần biết về điện cũng làm được các bạn nha. Rồi, chúc các bạn tự làm như vậy là thành công nha. Và bây giờ các bạn hãy tiếp tục cách làm thứ hai của mình nha. Nó hấp dẫn hơn. Cách làm thứ hai này dành cho những người có biết chút xíu về điện thôi là sẽ làm được, chứ không cần rành lắm. Tiếp tục các bạn nha. Giới thiệu với các bạn cách làm thứ hai, đó là thêm một cái tù lọc nguồn vào đằng sau cái bo driver của nó để tăng dung lượng của cái bo drive này. Từ đó cái bo này sẽ chạy với một dao động rất là ổn định và chịu nóng tốt hơn các bạn. Bây giờ mình sẽ thấy chi tiết rõ ràng cụ thể ở trong cái đèn led này, mình làm cho các bạn xem nha. Đầu tiên các bạn lấy một cái đèn led, các bạn mở ra. Đèn led các bạn đang sử dụng mà các bạn muốn bền lâu, các bạn sẽ áp dụng thêm một phương án thứ hai của mình, đó là thêm tù lọc nguồn 4.7 microfarad 400V vào đằng sau cái bo drive, ngay chính cái tù lọc nguồn cũ của nó. Các bạn hàn vào đúng chân âm dương như cũ các bạn nha. Cái tù này nằm ở đây các bạn, mình chỉ các bạn đây nè,
rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ lấy cái bo ra và hàng đằng sau cho các bạn nhìn thấy chi tiết các bạn nhá. Bây giờ mình đã hàng rồi các bạn ơi. Mình sẽ chiếu camera gần cho các bạn xem mình hàng như thế nào các bạn nha. Đây là tù mình mới hàng này, đây là tù zin của nó này, hai mũi hàng chi của mình đây các bạn nha. Các bạn nhớ là hàng đúng âm với âm của tù cũ, dương đúng với dương của cái tù cũ để bảo vệ an toàn, không được ngược cực các bạn nhé. Ngược cực âm dương nó sẽ nổ tù và sẽ gây hư hỏng bo driver đó các bạn. Hãy chú ý cẩn thận cái này, kiểm tra lại kỹ càng trước khi mình hàng, và hàng xong cũng là kiểm tra kỹ càng các bạn nhé. Đó, cách làm là như vậy đó. Tại sao mình nói là thêm cái tù vào đằng sau tù lọc nguồn thì nó sẽ bền hơn các bạn. Mình sẽ giải thích thêm các bạn như thế này nhé. Cái bo driver này khi biến điện DC AC thành DC thì nó cần cái tù lọc nguồn, và tù lọc nguồn càng lớn thì cái độ ổn định khí lọc nó càng cao, và từ đó giúp cho cái con chip trong cái bo driver này dao động tốt hơn, ổn định hơn và không gây nhiệt. Chính vì hai cái tù mình mắc với nhau cho nên bây giờ dung lượng tổng cộng của nó là 10 microfarad các bạn, và nó gấp đôi cái dung lượng cũ. Nó có thể chịu nhiệt độ lớn hơn so với bình thường. Đó là lý do mình nói là khi thêm tù lọc nguồn vào cho nó lớn lên thì nó sẽ chạy dao động ổn định hơn, từ đó dẫn đến là đèn led này sẽ chạy bền lâu, khó hư hỏng. Nếu bây giờ các bạn kết hợp cả thay tù, thêm tù và thêm cái thêm cái nhôm này đằng sau cái tấm đèn led này nữa, như là biện pháp 1 mình đã giới thiệu, thì cả hai cách này đều cùng tăng cường cho cái đèn led bền lâu gấp đôi lần nữa các bạn nha. Và điều mình muốn nói thêm với các bạn là nếu các bạn không có tù 4.7, các bạn có thể thay tù 10mm cũng được các bạn nha. Thay tù 10 microfarad 400V. Chỉ là tận dụng ở các cái đồ cũ các bạn á, lấy đồ cũ không mất tiền. Chú ý là lấy ở các cái đèn led cũ đã bị cháy hỏng dàn led, và các bạn lấy tù ra để tái sử dụng. Đó là những cách làm rất là đơn giản, không mất tiền mà nó sẽ bền lâu đó các bạn. Bây giờ mình sẽ test cho các bạn thấy trước khi các bạn bước qua phương án thứ 3. Phương án thứ 3 là phương án hấp dẫn nhất, chính bản thân mình cũng rất là yêu thích, dành cho các cái đèn led có công suất lớn các bạn. Phương án thứ 3 của mình là dành cho các cái đèn có công suất lớn các bạn nhé, từ 40W, 50W tới 60W mà làm thì ra rất tuyệt vời, cũng là không mất tiền các bạn nhé. Đèn vẫn sáng đẹp, sáng tốt, và mình muốn cắm thử cho anh em để biết được cái cách mà mình làm nó rất là ổn định các bạn nha. Bây giờ thì nếu sơ tay vào đây thì nó nóng rất là chậm, tức là trước đây nó nóng nhanh hơn thì bây giờ nó nóng chậm lại, bởi vì có sự tỏa nhiệt giúp cho cái nhiệt độ nó tăng từ từ chứ không tăng nhanh được nữa các bạn nha. Thôi bây giờ chúng ta sẽ bước qua cái phương án thứ 3, phương án hấp dẫn cuối cùng các bạn nha. Đây là cái đèn led 50W mình đã làm rồi theo phương án thứ 3, cũng là không mất tiền gì cả. Phương án này làm là dùng cho các cái đèn led đã bị cháy các bạn không cần sửa chữa. Khi một cái đèn led bị cháy thì các bạn vứt bỏ cái dàn đèn này luôn, không có lấy lại nữa, vứt bỏ cả cái bo driver nhỏ xíu này các bạn cũng không dùng nữa các bạn nhé. Mà hãy làm theo cách của mình. Bây giờ mình sẽ mở ra cho các bạn xem phương án mình có gì hay các bạn nhé. Đây, giới thiệu các bạn nguyên một dàn đèn led mới, mình thay mới luôn,
nhưng mà lại dùng các cái đèn của cái dây đèn led cũ trang trí. Đây là cái bảng đèn riêng của nó nhỏ xíu này. Số lượng đèn bây giờ của mình là tăng gấp mấy lần luôn các bạn nhé, rất là nhiều luôn này, quá nhiều luôn. Cho nên mình nói rằng là nó rất là mạnh hơn cả cái đèn led cũ của nó nữa. Nhưng điều hấp dẫn nằm ở đằng sau cái dàn đèn này các bạn, là phương án mình muốn giới thiệu. Đó là các bạn hãy nhìn cho kỹ nha, đằng sau này là một cái bo nguồn, là thực chất là một cái cục sạc laptop cũ. Bây giờ mình đem ra tận dụng cấp nguồn cho cái dàn đèn led này. Muốn làm cái này các bạn chỉ cần lấy một cái cục sạc laptop 40W, 50W hoặc 60W để cấp nguồn cho cái bo này. Cục sạc này nguyên zin của nó rất là bền, xài 10 năm 20 năm vẫn không hỏng các bạn. Các bạn chỉ cần móc 2 sợi dây điện từ đuôi đèn này vào, AC 220V vào để cho nó có điện 19V ra ở cái dây này. Dây này ra điện 19V sẽ cấp vào cho cái bảng đèn led này. Chỉ thế thôi các bạn nha. Còn làm thế nào để có được cái bảng đèn led này, mình có một cái video riêng biệt ở trong cái kênh của mình các bạn nha. Các bạn tìm cái video đó để xem, hoặc bây giờ mình giới thiệu, mình nói sơ qua cho các bạn hiểu cũng được nha. Một cái dây đèn led khi các bạn mua ở các tiệm, ở trên các cái quầy đồ điện, hoặc là các bạn kiếm ở đồ cũ về, thì cái dây đèn led này là nó có 12V. Mỗi dây này sử dụng điện 12V DC các bạn. Các bạn đấu tắt cái trở 39 ohm này, mình nhắc lại, đấu tắt cái điện trở 39 ohm này trên tất cả bảng đèn led này, nối tắt hết các bạn nhá, thì mỗi dây của nó bây giờ còn sử dụng là 9V DC mà thôi. 9V DC này các bạn nối tiếp với cái bo bên cạnh. Nối tiếp làm sao mà nối tiếp? Nối tiếp các bạn chỉ cần nối âm của cái dây thứ nhất qua dương của cái dây thứ hai, sau đó hai chân âm dương còn lại của hai cái này chính là nguồn 18V rồi các bạn. Nguồn 18V này các bạn sẽ mắc song song hết tất cả các bảng ở trên này để có một cái bảng chung mà công suất thật mạnh, sau đó ra 18V ở đây các bạn. Bên này 19V, bên này 18V thì cả xử lý rất đơn giản các bạn ơi. Các bạn móc vào đây một cái diode để càng bớt thành 18V, chỉ như vậy thôi. Hoặc là các bạn dùng điện trở, nhưng mình khuyên là dùng cái diode cấp nguồn tới đây các bạn nha. Bởi vì cái diode này khi càng là nó không nóng, không có tỏa nhiệt độ các bạn. Còn nếu các bạn càng điện trở để giảm đi 1V thì nó gây ra nóng, và nóng có nghĩa là nó sẽ gây hại cho đèn led ở trên này. Các bạn nhớ kỹ nha. Còn cái cục nguồn sạc laptop này các bạn chỉ một cái nào mà để lọt vào bên trong của dàn đèn như mình để về nha. Rất đơn giản, các bạn hãy quan sát cho thật kỹ cái này. Cho nên là sản phẩm mình quá yêu thích luôn các bạn, rất đơn giản. Các bạn hãy nhìn kỹ cái bảng đèn này các bạn nha. Và các bạn nhìn kỹ cái bo driver này các bạn. Cái bo driver nó nguyên của nó nhỏ một tí xíu à, không thể nào mà đây cái bo riêng của nó đây các bạn, nhỏ tí xíu à. Bây giờ mình để cái nguồn sạc laptop này lớn gấp rất nhiều lần, bởi vậy các bạn hãy yên tâm. Thứ nhất, nó chạy nó không tỏa nhiệt bao nhiêu. Thứ hai là nó dòng rất là mạnh, gấp rất nhiều lần so với cái bo driver cũ này, và độ an toàn rất là cao. Chính vì vậy mình muốn nói với các bạn là sau khi làm cái này rồi các bạn sẽ thấy rằng rất bền, rất an toàn và rất là sáng, cực kỳ sáng luôn các bạn. Rất là hài lòng luôn, và các bạn có thể làm bao nhiêu watt tùy thích. Các bạn làm bao nhiêu watt cũng được hết các bạn nhé, không có gì khó khăn cả. Rồi bây giờ mình sẽ gắn điện 220 vào để mình thử cho các bạn xem các bạn nhé. Mình sẽ cho vào cái đuôi đèn điện 220V AC này và cắm cho các bạn xem nó sáng như thế nào các bạn. Rồi các bạn thấy không, điện 50W nó sáng quá trời sáng luôn các bạn ấy. Rất là sáng luôn các bạn này. Sáng rực rỡ, sáng lóe mắt, chói mắt luôn các bạn nhé.
nguyên cái giang đen các bạn này, một cái giang đen sáng rất là đều luôn các bạn, rất là sáng các bạn ơi. Sau đó các bạn chỉ cần ốp cái tấm chắn sáng này vào là hiệu quả. Như vậy là các bạn sẽ có được một cái đèn led không tốn đồng nào luôn các bạn nhé, chỉ có các bạn bỏ công sức ra để làm, tốn một xí điện mà thôi. Chào tất cả các bạn, hôm nay mình muốn giới thiệu với các bạn một cách làm rất đơn giản để tăng cường sự bền lâu cho đèn led, là nhờ các vỏ lon bia này các bạn cắt ra thành từng dung như thế này, rồi ốp lại xếp từng tấm và dày càng tốt, số lượng lon bia này càng nhiều càng tốt các bạn nha. Lon bia các bạn uống xong thì nhớ xúc rửa sạch sẽ rồi sấy khô hoặc là phơi khô, sau đó các bạn mới cắt thành từng tấm như thế này và xếp dày lên nhiều lên để các bạn để bên dưới của cái tấm đèn led này, nhằm tăng cường sự tỏa nhiệt, và ở đó các bạn không mất tiền các bạn nha, lại được một cái đèn led bền lâu. Rồi chúng ta bắt đầu làm các bạn nha. Bây giờ chúng ta bắt đầu làm các bạn nha. Các bạn dùng kéo rồi cắt lon bia ra thành cái hình dạng như thế này các bạn. Các bạn sẽ cắt bỏ hai đầu này cắt bỏ và lấy khúc giữa này thôi các bạn nha. Cắt làm sao cẩn thận cả bị xước tay các bạn nha. Các bạn tùy các bạn làm như thế nào thì làm, một bạn đục đây một lỗ và bắt đầu dùng kéo này cắt, hoặc là các bạn dùng máy cưa để cưa, tùy theo mỗi người có cái gì làm cái đó các bạn nha. Và các bạn cắt hết 10 cái lon bia này để bắt đầu làm thành một lớp tỏa nhiệt. Sau khi các bạn cắt hết tất cả rồi á, là các bạn sẽ có được hình thù như thế này. Các bạn ép xuống cho nó đẹp, ép xuống các bạn nhé, cho nó sẵn đẹp luôn để có những hình thù như vậy. Sau đó chúng ta sẽ tất cả đều xếp lên cái mặt sau của cái tấm đèn led này các bạn. Tấm đèn led này các bạn nhé, chúng ta sẽ xếp vào mặt sau và dùng mũi nhọn đục một cái lỗ ở giữa này các bạn nhá, đục một lỗ ở giữa này để cho nó xuyên qua đây, và chúng ta sẽ bắt vít tất cả 10 tấm ở đây, chúng ta sẽ bắt vít xuyên qua đây các bạn nha. Các bạn hãy đục một cái lỗ ở giữa này các bạn. Đấy, cho nó xuyên qua các bạn nha, một lỗ ở giữa này nè. Sau đó các bạn làm thật sạch. Cuối cùng chúng ta sẽ bắt vít vào ở đây và sẽ có được một bề dày nhiều tấm nằm xếp như thế này để tỏa nhiệt các bạn nha. Tiếp tục các bạn nha, mình đã làm hết tất cả các tấm vào một tầng và đục lỗ đây rồi các bạn này. Bây giờ mình sẽ chờ áp xuyên qua đây thôi các bạn nha, như thế này thôi các bạn nha. Và có một điều muốn nói với các bạn, đó là các bạn chuẩn bị thêm một cái lon bia cắt thành một cái hình như thế này để cuối cùng là mình ổn định con vít bắt xuyên qua. Và thay cho cái này các bạn nha, mình sẽ ốp lên đây, vặn lên đây và giữ cái hình thù cho nó đẹp các bạn ha. Như vậy mình nghĩ ra là nó sẽ đẹp hơn các bạn ha. Cuối cùng thì mình cũng đã xuyên được tất cả các thứ và sẵn sàng rồi các bạn nha. Các bạn hãy nhìn nha, rất tuyệt vời nè, rất là hay luôn. Bây giờ mình chỉ cần con ốc này xuyên qua cái tấm này và giúp tỏa nhiệt là được ha. Chỉ như thế này thôi là được các bạn nha. Vậy là xong, tất cả những quy trình này là xong. Nhưng mà các bạn thêm một cái lá ốc này để nó giữ an toàn không bị tụt xuống nha các bạn nha. Sau đó các bạn chỉ cần vặn vào và dùng tút vít để vặn ốc xuyên qua và chỉnh lại tất cả các lá chắn. Chỉ vậy thôi các bạn ơi, rất đơn giản luôn. Trước khi các bạn siết chặt, các bạn nên chỉnh lại các bạn nha, chỉnh lại cho nó có cái tư thế vừa đẹp vừa đủ, không có bị cao quá, không bị xuyên ra ngoài quá. Đấy.
nó vừa lọt vào bên trong là được các bạn nha, để cho chúng ta có thể bỏ được cái tấm này vào bên trong cái đèn lại như vậy. Rồi các bạn nhìn kỹ, nó rất là tuyệt vời các bạn ha. Trước khi chúng ta vặn cứng lại nha, chắc chắn là nó sẽ tỏa nhiệt tốt hơn các bạn ha. Điều này mình rất là tin tưởng đó. Bước cuối cùng là các bạn làm 2 sợi dây điện mới gắn vào ở đây, để thế cho 2 sợi dây điện cũ các bạn đã gỡ ra để bắt đầu làm việc với tấm nhôm này. Sau khi các bạn có 2 sợi dây điện mới để sẵn sàng nối vào vị trí cũ thì các bạn mới ốp vào các bạn nha. Và 2 sợi dây điện này các bạn phải chắc chắn là tốt các bạn nha. Và muốn an toàn nhất thì các bạn phải thêm vào đây một cái bọc bảo vệ, và mình sẽ thêm vào các bạn nha. Gắn cái bọc bảo vệ này trước khi các bạn ốp cái toàn bộ tấm nhôm này các bạn nha. Đó, các bạn nhìn kỹ như vậy là nó sẽ thực sự an toàn hơn các bạn ha. Sau đó 2 sợi dây này mình sẽ gắn vào vị trí cũ của nó là 2 sợi dây này, tức là mình sẽ nối vào đây và băng bó cẩn thận các bạn nha. Như vậy là gần như là bước cuối cùng để ốp vào và thử thôi các bạn nha. Cuối cùng mình cũng đã hàn được 2 sợi dây 220V AC và băng bó cẩn thận rồi các bạn nha. Và cái tấm nhôm này mình đã chỉnh lại ở đây 4 cái rìa này một chút để cho nó không bị va chạm khi mình ốp cái này vào các bạn ạ. Giờ mình sẽ gắn vào để cho các bạn xem là bước cuối cùng nó chờ đón sự thành công các bạn nha. Các bạn chỉ cần gắn cái tấm này vào thôi các bạn nha. Rồi, nếu ốp tất cả cái này vào được rồi thì như vậy là xong các bạn nha. Và chúng ta sẽ cho cái chắn sáng này vào bên trong và đã hoàn thành. Ở đây mình muốn nói với các bạn là cái đèn led này có thay 4 cái đèn led nhỏ và thay như riêng các bạn, cho nên không lo lắng về điều đó các bạn nhé. Trên cái đèn này mình làm thì sợ gì đấy, cái này là có sửa trước rồi, không sao cả các bạn nhé. Thôi bây giờ bước này là bước cuối cùng và chúng ta sẽ chuẩn bị thử các bạn nhé. Nhưng mà bây giờ mình sẽ để như thế này thử xem sao, rồi mình sẽ ốp lại. Ổ điện 220V AC đã sẵn sàng và mình cắm vào các bạn nha. Rồi, sáng quá đẹp các bạn, tuyệt vời ánh sáng luôn. Đúng là một cái đèn mạnh cỡ tầm 60W thì quá mạnh, sáng quá các bạn ơi. Như vậy là tấm chắn sáng này chỉ cần ốp lại là hoàn thành, phải không các bạn? Không còn gì lo lắng nữa. Bây giờ các bạn đã có được một cái đèn mà ánh sáng vẫn mạnh 60W, tỏa nhiệt bên trong đã được tăng cường bằng một cách tận dụng, sáng tạo và tự làm, quan trọng là tự làm. Và cái quá trình làm này là không có mất tiền gì các bạn ơi, không có mất tiền gì các bạn nha, rất là thoải mái. Chính hôm nay mình muốn giới thiệu là tinh thần như vậy đó, làm không mất tiền và giúp cho cái đèn led này bền lâu các bạn ha. Bây giờ tổng kết lại quá trình làm thì tính ra là nó rất là đơn giản, phải không các bạn? Tất cả những lon bia mà chúng ta uống xong đừng bỏ đi, và chúng ta phơi khô, rửa sạch, phơi khô, rồi sau đó cắt thành từng tấm, sau đó gắn vào cái đèn led này theo cái quy trình mà mình đã trình bày rõ với anh em, là tỏa nhiệt ở bên trong, giúp cho cái tấm tỏa nhiệt của cái đèn này thêm an toàn. Chào các bạn, mình rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn một cách làm mới, hoàn toàn mới. Đó là các bạn dùng cát minh này các bạn, pha với nước lọc cho nó có dàn xịt, sau đó các bạn cho vào túi ni lông này các bạn nha, và đặt ở bên dưới miếng nhôm của cái dàn đèn led để hấp thụ nhiệt của nó, từ đó giúp cho cái dàn đèn led được mát hơn và nó sẽ bền hơn, rất khó hỏng các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu tiến hành làm các bạn nhé.
các bạn cho cát vào vừa đủ dùng trong cái túi ni lông là được các bạn nha, vừa đủ dùng thôi nha. Làm sao mà vừa đủ dùng trong cái bọc này là được. Sau đó các bạn pha nước, các bạn pha làm sao mà nó vừa sệt thôi các bạn nha, đừng có đặc quá mà cũng đừng có lỏng quá, nó vừa đủ là giữ độ ẩm là được các bạn. Để mục đích của cái pha này là nó không bị chảy nước các bạn, nó không ra nước các bạn nha. Đó, mình cho thêm một ít cát nữa cho nó vừa đủ độ dẻo. Hơi nước ở trong cát này sẽ được làm nóng bởi cái dàn đèn led, và từ đó nó hấp thụ nhiệt giúp cho đèn led nó mát hơn đó các bạn nhá. Đó là mục đích của mình làm đó. Rồi bây giờ mình sẽ cho vào túi ni lông này các bạn nha. Sau đó mình sẽ zip lại để giữ kín, bảo vệ hơi nước dài lâu. Nó chỉ hoạt động ở bên trong cái bọc này thôi các bạn. Các bạn làm sao nó vừa đủ bọc ở trong một cái đèn led là được các bạn nha. Bây giờ mình sẽ đặt vào ở bên trong các bạn. Mình sẽ lấy cái đèn led này đặt vào bên trong cho các bạn. Sau khi các bạn nhíp cho nó kín đáo rồi, các bạn hãy cho nó vào ở bên dưới của cái này, ép sát vào, bởi vì nó có độ dẻo cho nên rất là dễ đặt vào các bạn nha, không có khó gì hết. Cho nó hấp thụ nhiệt các bạn nhìn chị nha, chỉ đơn giản vậy thôi. Sau đó các bạn úp cái này lên. Bây giờ đèn led nó nặng hẳn các bạn nha, và các bạn ốp cái này lại. Quy trình như vậy là xong các bạn nha. Bây giờ chúng ta đã có thể sử dụng mà yên tâm là nó làm mát được rồi các bạn nha. Bây giờ mình muốn nói với các bạn rằng là tại sao lại bỏ cát ẩm vào thì nó lại hấp thụ được nhiệt. Đơn giản là khi cái dàn đèn led này nóng các bạn nhé, đèn led này mà nóng thì nhiệt độ sẽ được truyền qua cái bọc cát này và nó sẽ làm nóng hơi nước. Hơi nước sẽ bốc lên để hấp thụ nhiệt và làm giảm nhiệt độ của cái tấm nhôm này. Khi mà nhiệt truyền lên trên tất cả các khối cát này thì nó ăn một cái lượng nhiệt rất là lớn và giúp cho cái đèn led này nó mát hơn các bạn nha. Rồi bây giờ mình sẽ gắn vào và thử, chắc chắn rằng nó sẽ mát hơn các bạn nha. Bây giờ mình sẽ bắt đầu ráp vào điện 220V AC để thử các bạn nha. Mình hy vọng là hôm nay giới thiệu cái cách làm này nó rất là đơn giản, dễ làm, không tốn tiền. Vì vậy mà ai cũng có thể làm được. Mình sẽ cho vào cái đuôi đèn này các bạn nhé. Đèn vẫn sáng đẹp các bạn. Mục đích của việc làm này là giúp cho các cái đèn mà đang còn hoạt động có cái độ bền cao hơn, lâu hỏng hơn nhờ cái sự tỏa nhiệt của cái bọc cát này. Bây giờ mình sẽ cho nó chạy một lát rồi mình sẽ lấy ra để các bạn xem nó có hiệu quả như thế nào các bạn nha. Thì thực chất như mình giải thích hồi nãy là khi các bạn dùng cát này pha với nước thì nó tạo ra một cái độ sệt chứ không có loãng quá. Bởi vì khi mà nó ra thành nước thì nó có thể ảnh hưởng tới đèn led, sợ nó làm hỏng tới đèn led này khi nước chảy ở bên trong. Cho nên mục đích của mình là pha với cát để cho nó có dàn sệt thì nó không có chảy nước, và nhờ đó nó giúp cho cái việc là bảo vệ cái đèn led này khỏi bị hỏng
bởi vì nước chảy ở bên trong. Mục đích của mình là như vậy đó các bạn. Và mình cũng muốn nói rằng khi mà pha với nước thì cát này nó cũng truyền được nhiệt độ các bạn nha, nó cũng hấp thu được nhiệt độ, là giúp cho cái đèn led này nó mát hơn nhiều lần các bạn nhá. Các bạn hãy tưởng tượng trên sa mạc thì mặt trời hun nóng, bãi cát rất là nóng, mình đi trên đó nhiều khi là 70 độ 80 độ, có thể phỏng chân rồi các bạn nhá. Thì đó là ý mình muốn nói rằng là cát nó cũng hấp thu được nhiệt độ, tuy nó không nhanh bằng như kim loại nhưng mà nó dù sao nó cũng hấp thu được nhiệt độ để làm giảm nhiệt cho cái dàn đèn led ở bên trong này các bạn nha. Hôm nay mình giới thiệu như vậy để cho các bạn có một cái cách làm thực sự đơn giản, và mình cũng có lời khuyên cho các bạn là cách làm này các bạn nên làm ở những cái đèn led lớn tầm 30W, 40W, 50W hoặc là 60W, càng lớn càng tốt. Thì cái lượng cát mà các bạn đưa vào bên trong phải nhiều hơn các bạn nhé. Và cái bọc ni lông các bạn có thể làm hai lớp bọc ni lông các bạn nhé, để cho nó được bền lâu, nó an toàn và cái bọc nó không bị lủng. Bây giờ mình sẽ gỡ ra để xem nhiệt độ bên trong này. Bây giờ mình không sợ nóng gì cả, mình cầm vẫn bình thường các bạn này. Mình lấy ra lại cho các bạn xem nha. Đó, cát bắt đầu ấm rồi các bạn, có độ ấm rồi này. Khi mà nhiệt độ tăng cao thì hơi nước nó sẽ lên đó bên trong, và các bạn thấy hơi nước rồi này, có hơi nước rồi các bạn này. Đó, các bạn thấy hơi nước rồi nha. Nó làm mờ cái tấm bịch ni lông này, chỉ mới chạy được có mấy phút mà nó đã ra hơi nước rồi này. Khi mà nó ra hơi nước, điều này chứng tỏ là nó đã hấp thu nhiệt và nó bốc hơi, làm giảm nhiệt cho cái đèn rồi các bạn nha. Các bạn phải tin tưởng như vậy để mà làm các bạn nha. Còn cái kỹ thuật mà làm cái này á thì mỗi người làm mỗi khác nhau. Theo mình á là các bạn nên làm đầy cát và ốm sát trong cái lồng mình nhôm này. Nhưng làm gì thì làm nó vừa đủ không gian để không phải chạm vào cái bo driver này các bạn nha. Video mình xin dừng ở đây. Chúc các bạn làm thành công giống như mình nha. Không mất đồng nào, dễ làm mà là giúp cho cái đèn led đáng sử dụng ở trong gia đình bạn được bền lâu hơn. Chỉ một động tác đơn giản là để cái bịch cát ẩm vào bên trong để giúp cái sự tỏa nhiệt. Xin chào tất cả các bạn và hẹn gặp lại. Xin các bạn một like, một subscribe để ủng hộ kênh phát triển dài lâu.